Con sao thế? Con không khỏe ở đâu à? Mẹ ơi, con đau quá. Trán con hơi nóng. Dạ, An nhà cháu rất mê xem hoạt hình, nên mỗi bữa ăn là một cuộc chiến, cháu ăn chậm lắm. Mà dạo này, An còn hay bị đau bụng nữa ạ. An này, cháu có biết vì sao đôi khi ăn cơm lại thấy khó chịu không? Cháu không ạ. Khi cháu xem tivi trong lúc ăn, cái dạ dày của mình phải làm việc rất vất vả đó. Mẹ ơi, con ăn hết rồi. Con xem tivi được chưa ạ? Tất nhiên rồi con yêu, con giỏi lắm.